Australia. Official name: Commonwealth of Australia. Form of government: federal parliamentary democracy. Commonwealth. Realm: capital, Canberra. Population: 23,470,145. Official language: English. Money: Australian dollar. Area: 2,969,906 square miles, 7,692,024 square kilometers. Major mountain ranges: Great Dividing Range, McDonnell Ranges. Major rivers: Murray-Darling, Murrumbidgee, Lachlan. Geography: Australia is the only country in the world that covers an entire continent. It is one of the largest countries on Earth. Although it is rich in natural resources and has a lot of fertile land, more than one-third of Australia is desert. Most Australian cities and farms are located in the southwest and southeast, where the climate is more comfortable. There are dense rainforests in the northeast. The famous outback, remote rural areas, contains the country's largest deserts, where there are scorching temperatures, little water, and almost no vegetation. Running around the eastern and southeastern edge of Australia is the Great Dividing Range. This 2,300-mile, 3,700-kilometer stretch of mountain sends water down into Australia's most important rivers in the Great Artesian Basin, the largest groundwater source in the world. People and culture: Australia is one of the world's most ethnically diverse nations. Nearly a quarter of the people who live in Australia were born in other countries. They come from the United Kingdom and other European countries, but also from China, Vietnam, North Africa, and the Middle East. Australia's warm, sunny climate and abundance of open spaces gives the population a love of the outdoors. The people are also passionate about sports, including swimming, surfing, sailing, tennis, soccer, cricket, rugby, and their own invention, Australian rules football. Nature: Australia's ecosystem is an unusual one because of its remote location. As a result, there are many animal species that occur here and nowhere else in the world, such as the platypus, kangaroo, echidna, and koala. Australia has 516 national parks to protect its unique plants and animals. One of Australia's most amazing sights rises like an enormous whale's back from a flat red soil desert called the Red Centre. This site is called Uluru, and it is a sacred natural formation at the heart of the country. Rising 1,100 feet (335 meters) tall, it is the largest rock in the world. Australia is home to many of the deadliest species of animals on the planet. There are 36 species of poisonous funnel-web spiders in eastern Australia. There are also 20 types of venomous snakes, including the taipan, which attacks without warning and bites repeatedly, killing its victim in minutes. There are several types of rainforests in Australia. Tropical rainforests, mainly found in the northeast, are the richest in plant and animal species. Subtropical rainforests are found near the mid-eastern coast, and broadleaf rainforests grow in the southeast and on the island of Tasmania. Government: as a Commonwealth of the United Kingdom, Australia's head of state is the British monarch. Many Australians think the country should end its ties to Britain and become a republic. In a vote in 1999, Australians decided against separating from the UK, but the vote was close and the debate continues. Australia is an important exporter of agricultural goods like wool, wheat, beef, fruit, and wine. The country is also rich in minerals and metals and is the world's fourth largest producer of gold. History: Aboriginal people arrived in Australia about 50,000 years ago. They may have traveled from Asia across land bridges that were exposed when sea levels were lower. The hardy Aborigines have learned to live in the harsh conditions of the outback. Dutch explorers first landed in Australia in 1606, and the British began to settle there in 1788. Many settlers were criminals sent to live in Australia as punishment. For a short time, the newcomers lived peacefully with the Aboriginal people. But soon, fighting broke out over who owned the land. In 1851, gold was discovered in Australia. A rush to find riches brought thousands of new immigrants, and by 1859, 6 separate colonies existed.
In 1901, these colonies joined to form a British Commonwealth. Châu Úc tên chính thức khối thịnh vượng Trung Úc, hình thức chính phủ, Dân chủ nghị viện liên bang, vương quốc vốn, Canberra, dân số 23.470.145, ngôn ngữ chính thức tiếng Anh, tiền tệ đô la Úc, khu vực 2.969.906 dặm vuông, 7.692.024 km vuông, các giai đoạn núi chính, giải phân chia lớn, dãy McDonald, các sông chính, Murray-Darling, Murrumbidgee, Lachlan, môn địa lý. Úc là quốc gia duy nhất trên thế giới có toàn bộ lục địa, nó là một trong những quốc gia lớn nhất trên trái đất. Mặc dù giàu tài nguyên thiên nhiên và có nhiều đất đai màu mỡ nhưng hơn 1/3 diện tích Australia là sa mạc, hầu hết các thành phố và trang trại của Úc đều nằm ở phía Tây Nam và Đông Nam. Nơi có khí hậu dễ chịu hơn, có những khu rừng mưa dày đặc ở phía Đông Bắc, vùng hẻo lánh nổi tiếng, vùng nông thôn hẻo lánh, có những sa mạc lớn nhất đất nước, nơi có nhiệt độ thiêu đốt ít nước và hầu như không có thảm thực vật. Chạy quanh rìa phía đông và đông nam của Úc là dãy phân chia lớn. Dải núi dài 2.300 dặm, 3.700 km này đưa nước xuống các con sông quan trọng nhất của Úc và Great Artesian Basin, nguồn nước ngầm lớn nhất trên thế giới, con người và văn hóa. Úc là một trong những quốc gia đa dạng về sắc tộc nhất thế giới, gần 1/4 số người sống ở Úc được sinh ra ở các nước khác, họ đến từ Vương quốc Anh và các nước châu Âu khác. Nhưng cũng có thể đến từ Trung Quốc, Việt Nam, Bắc Phi và Trung Đông. Khí hậu ấm áp, nắng ấm của Úc và nhiều không gian mở mang đến cho người dân tình yêu với hoạt động ngoài trời. Người dân cũng đam mê các môn thể thao, bao gồm bơi lội, lướt sóng, chèo thuyền, quần vợt, bóng đá, cricket, bóng bầu dục và phát minh của riêng họ, môn bóng đá theo luật của Úc, thiên nhiên. Hệ sinh thái của Úc là một hệ sinh thái khác thường vì vị trí xa xôi của nó, do đó, có rất nhiều loài động vật xuất hiện ở đây và không nơi nào khác trên thế giới, chẳng hạn như thú mỏ vịt, kangaroo, echidna và koala. Úc có 516 công viên quốc gia để bảo vệ các loài động thực vật độc đáo của nó. Một trong những địa điểm tuyệt vời nhất của Úc mọc lên giống như lưng của một con cá voi khổng lồ từ một sa mạc đất đỏ bằng phẳng được gọi là Trung tâm đỏ. Địa điểm này được gọi là Uluru, và nó là một công trình tự nhiên thiêng liêng ở trung tâm của đất nước, cao 1.100 feet 335 mét. Nó là tảng đá lớn nhất thế giới. Úc là nơi sinh sống của nhiều loài động vật chết chóc nhất trên hành tinh, có 36 loài nhện mạng phễu độc ở miền đông Australia, ngoài ra còn có 20 loại rắn độc, bao gồm cả rắn taipan. Chúng tấn công mà không báo trước và cắn liên tục, giết chết nạn nhân trong vài phút. Có một số kiểu rừng mưa ở Úc, các khu rừng mưa nhiệt đới chủ yếu được tìm thấy ở phía đông bắc, là nơi phong phú nhất về các loài động thực vật. Rừng mưa cận nhiệt đới được tìm thấy gần bờ biển giữa phía đông, và rừng mưa lá rộng mọc ở phía đông nam và trên đảo Tasmania. Chính quyền là một khối thịnh vượng chung của Vương quốc Anh, nguyên thủ quốc gia của Úc là Quốc vương Anh. Nhiều người Úc nghĩ rằng đất nước nên chấm dứt quan hệ với Anh và trở thành một nước cộng hòa. Trong một cuộc bỏ phiếu vào năm 1999, người Úc quyết định chống lại việc tách khỏi Vương quốc Anh. Nhưng cuộc bỏ phiếu đã kết thúc và cuộc tranh luận vẫn tiếp tục. Úc là nước xuất khẩu quan trọng các mặt hàng nông nghiệp như len, lúa mì, thịt bò, trái cây và rượu vang. Đất nước này cũng giàu khoáng sản và kim loại và là nhà sản xuất vàng lớn thứ tư thế giới. Lịch sử những người thổ dân đến Úc khoảng 50.000 năm trước. Họ có thể đã đi từ châu Á qua những cây cầu trên đất liền lộ ra khi mực nước biển thấp hơn. Những thổ dân chăm chỉ đã học cách sống trong những điều kiện khắc nghiệt của vùng hẻo lánh. Các nhà thám hiểm người Hà Lan lần đầu tiên đặt chân đến Úc vào năm 1606, và người Anh bắt đầu định cư ở đó vào năm 1788. Nhiều người định cư là tội phạm được gửi đến sống ở Úc như một hình phạt. Trong một thời gian ngắn, những người mới đến sống hòa bình với những người thổ dân, nhưng ngay sau đó, cuộc chiến đã nổ ra về việc ai là người sở hữu mảnh đất. Năm 1851, vàng được phát hiện ở Úc.
sự đổ xô tìm kiếm sự giàu có đã kéo theo hàng nghìn người nhập cư mới, và đến năm 1859, 6 thuộc địa riêng biệt đã tồn tại. Năm 1901, các thuộc địa này liên kết với nhau để tạo thành một khối thịnh vượng chung của Anh.